Đàm Tùng Vận trở lại Lưu Châu để quay chương trình tạp chí khi sự nổi tiếng khoác lên dáng vẻ rất đời. Lưu Châu đón cô không bằng thảm đỏ, không pháo hoa, không tiếng reo hò quá lớn, chỉ là một buổi sáng có nắng nhẹ, một thành phố quen thuộc vẫn giữ nguyên nhịp sống của mình, và Đàm Tùng Vận xuất hiện trong khung hình với dáng vẻ rất khác, không phải minh tinh, chỉ là một cô gái trở về nơi từng thuộc về mình. Cô mặc trang phục giản dị, không cầu kỳ, không cố gây ấn tượng, mái tóc buông tự nhiên, nụ cười quen thuộc, hơi cong ở khóe môi khiến người ta có cảm giác cô không đang được quay mà đang được sống. Lưu Châu trong ống kính thành phố không cần diễn ống kính chương trình tạp chí không tìm kiếm sự hào nhoáng. Nó lặng lẽ đi theo những bước chân của Đàm Tùng Vận qua các con phố nhỏ, những quán ăn quen, những góc đường mà cô từng đi qua rất nhiều lần khi còn chưa là ai cả. Lưu Châu hiện ra rất tha, tiếng xe cộ không quá vội, những hàng quán bình dị, người dân nhìn cô với ánh mắt tò mò nhưng thân thiện. Không có khoảng cách, có người nhận ra cô, có người chỉ thấy một cô gái xinh xắn, dễ thương và mỉm cười. Chính trong những khoảnh khắc ấy, sự nổi tiếng của Đàm Tùng Vận dường như được đặt xuống rất nhẹ. Đàm Tùng Vận trước ống kính khi sự đáng yêu không cần sắp đặt, cô nói chuyện với ekip bằng giọng rất nhỏ, thỉnh thoảng bật cười vì một câu đùa không tròn chữ. Có lúc đứng ngẩn ra trước một khung cảnh quen rồi chợt nói chỗ này trước kia khác lắm, không phải lời thoại, không phải kịch bản, chỉ là ký ức tự trồi lên. Sự đáng yêu của cô không đến từ hành động được tính toán mà đến từ cách cô thoải mái với chính mình. Cô không cố làm thân thiện, không cố gần gũi, nhưng mọi người đều cảm nhận được điều đó. Khoảnh khắc rất đời khi minh tinh hòa vào đám đông, có một cảnh quay rất ngắn khi Đàm Tùng Vận đứng chờ bên đường, nhìn dòng người qua lại, không ai vây quanh, không ai hò hét, chỉ có cô và một thành phố vẫn đang sống như thường lệ. Khoảnh khắc ấy khiến người xem chợt nhận ra có những người nổi tiếng không làm cho không gian quanh họ thay đổi, mà chính họ học cách điều chỉnh mình để hòa vào không gian ấy. Và đó là điều khiến Đàm Tùng Vận trở nên khác biệt. Cảm giác rất gần mà khán giả nhìn thấy khi chương trình được phát hành, rất nhiều người nói cùng một cảm giác, nhìn cô ấy giống như người quen, cảm giác không xa chút nào, xem mà thấy dễ chịu, không phải vì cô đẹp hơn, không phải vì tạo hình mới, mà vì cô không che giấu điều gì cả. Sự gần gũi ấy không đến từ việc kể quá nhiều câu chuyện, mà đến từ việc để mọi thứ tự nhiên tồn tại trước ống kính. Đàm Tùng Vận và hành trình trở về không phải để hoài niệm, mà để xác nhận. Cô không trở lại Lưu Châu để kể về khó khăn, không nhấn mạnh quá khứ gian nan, không dùng ký ức làm điểm nhấn cảm xúc. Cô chỉ trở lại đứng ở đó và để người xem tự cảm nhận. Có lẽ đó là cách trưởng thành rất đẹp, không cần chứng minh mình đã đi xa đến đâu, chỉ cần đủ bình thản để quay về nơi mình bắt đầu. Góc nhìn của khán giả trưởng thành. Vì sao hình ảnh này chạm đến vậy? Những khán giả đã lớn, đã đi qua nhiều giai đoạn của cuộc sống, khi xem chương trình này đều hiểu một điều rất rõ, sự đáng yêu thật sự không đến từ việc cố tỏ ra trẻ trung, mà đến từ việc không đánh mất sự dịu dàng với cuộc đời. Đàm Tùng Vận trong Lưu Châu không phải phiên bản hào quang nhất, nhưng lại là phiên bản khiến người ta tin tưởng nhất. Một đoạn kết nhẹ khi máy quay tắt, thành phố vẫn ở đó. Khi buổi quay kết thúc, Đàm Tùng Vận rời đi, Lưu Châu trở lại nhịp sống cũ, không ai giữ cô lại, không ai cần một cái kết long trọng, nhưng trong ký ức của những người đã xem chương trình ấy, sẽ luôn có một hình ảnh rất rõ, một cô gái đứng giữa thành phố quen, mỉm cười rất khẽ và để mọi thứ trôi qua đúng nhịp của nó, không cần cao trào, không cần lời kết mạnh, chỉ để lại một cảm giác rất yên. Đàm Tùng Vận vẫn luôn là Đàm Tùng Vận, gần gũi, đáng yêu và rất thật. Có những nơi khi quay lại, người ta không thấy mình trẻ hơn, cũng không thấy mình già đi, chỉ thấy mình đã khác. Đàm Tùng Vận bước đi trên những con đường quen của Lưu Châu với cảm giác rất lạ. Mọi thứ vẫn ở đó, góc phố cũ, màu tường quen, mùi không khí rất đặc trưng của một thành phố nhỏ, nhưng cô thì không còn giống người năm xưa nữa. Cô không còn nhìn mọi thứ bằng ánh mắt tò mò của một cô gái trẻ, cũng không nhìn bằng ánh mắt hoài niệm nặng nề. Cô nhìn bằng sự bình thản của người đã đi rất xa và đủ may mắn để có thể quay về mà không đau. Trong lòng cô không trào dâng cảm xúc mạnh, chỉ có những đợt sóng rất nhẹ. Một khoảnh khắc dừng lại trước một con hẻm nhỏ, cô chợt nhớ ra mình từng đi qua đây rất nhiều lần, khi chưa biết tương lai sẽ đưa mình đi đâu. Không tiếc, không nuối, chỉ thấy biết ơn vì nơi này từng nuôi dưỡng mình đủ lâu, để một ngày kia có thể bước ra thế giới rộng lớn hơn. Phản ứng của fan khi xem loạt ảnh. Vì sao ai cũng nói thấy thân quá. Khi loạt ảnh tạp chí được đăng tải, fan không bàn nhiều về layout, không phân tích trang phục, cũng không tranh luận về góc máy. Điều xuất hiện nhiều nhất trong các bình luận chỉ là nhìn như người quen, cảm giác rất gần, xem mà thấy dễ chịu ghê. Fan nhận ra Đàm Tùng Vận trong những bức ảnh ấy không đứng ở vị trí được ngắm nhìn, mà ở vị trí có thể bước tới trò chuyện. Cô không tạo khoảng cách bằng ánh mắt, không dựng lên hào quang bằng dáng đứng, mọi thứ đều vừa đủ, và fan hiểu chính sự vừa đủ ấy khiến người ta cảm thấy thân, không phải kiểu thân vì đã theo dõi quá lâu, mà là kiểu thân khi nhìn thấy một người vẫn giữ được nét mềm mại của đời thường, dù đã đi qua rất nhiều ánh đèn sân khấu. Fan không nói xinh quá nhiều như mọi lần,
Họ nói thấy cô ấy ổn, thấy cô ấy yên, và đó là lời khen sâu nhất. Rất lâu sau, khi lịch trình đã đổi khác, khi Lưu Châu không còn xuất hiện thường xuyên trong các cuộc trò chuyện, Đàm Tùng Vận có thể chợt nhớ lại lần trở về ấy trong một buổi chiều rất bình thường, không cần hình ảnh, không cần video, chỉ là một cảm giác rất nhẹ thoáng qua trong lòng. Cô sẽ không nhớ chi tiết mình đã mặc gì, không nhớ máy quay đặt ở đâu, không nhớ lời nói nào đã được ghi lại. Cô chỉ nhớ rằng có một lần mình đã đứng ở nơi quen với tâm thế không cần chứng minh, không cần cố gắng, không cần trở thành ai khác, và chính khoảnh khắc ấy đã giúp cô hiểu rõ hơn con đường mình đang đi. Không phải con đường ồn ào nhất, không phải con đường nhanh nhất, mà là con đường khi ngoảnh lại cô vẫn có thể mỉm cười với chính mình của ngày xưa, và thế là đủ. Lần trở về ấy không cần được nhắc lại nhiều lần, nó đã hoàn thành vai trò của mình. Ở yên chập ký ức như một điểm tựa rất lặng nhưng rất thật. Có những lúc máy quay không ghi, không phải vì không đáng giá, mà vì quá đời thường. Đàm Tùng Vận ngồi nghỉ bên bậc thềm, uống nước, nhìn người qua lại, không ai yêu cầu cô tạo dáng, không ai nhắc, chuẩn bị quay. Khoảnh khắc ấy cô thả lỏng hoàn toàn, ánh mắt không tìm kiếm ống kính, chỉ lặng lẽ trôi theo những gương mặt xa lạ mà lại rất quen. Có thể đó là khoảnh khắc khiến cô nhận ra rõ nhất mình đã thật sự lớn lên rồi, không còn nôn nóng được nhìn thấy, không còn hồi hộp khi đứng trước ánh mắt người khác, chỉ đơn giản là đang tồn tại. Lưu Châu nhìn cô không phải bằng ánh nhìn của quê hương, mà bằng sự bình thản. Điều khiến Đàm Tùng Vận nhẹ lòng nhất không phải là sự chào đón, mà là sự không làm quá. Người bán hàng vẫn bán hàng, người qua đường vẫn vội, có vài ánh nhìn nhận ra cô, nhưng không kéo dài, không xôn xao. Thành phố ấy dường như nói với cô, em cứ là em thôi. Và với những người đã đi rất xa, được nói như vậy là một ân huệ hiếm hoi. Fan tinh ý nhận ra điều gì từ loạt ảnh này? Fan lâu năm nhìn ảnh rất khác fan mới, họ không zoom vào gương mặt trước tiên, họ nhìn vai, dáng đứng, cách cô đặt tay, và họ nhận ra một điều rất rõ. Đàm Tùng Vận trong loạt ảnh này không có sự phòng thủ, vai không gồng, ánh mắt không né tránh, nụ cười không cố giữ. Fan hiểu chỉ khi một người đủ an toàn với chính mình mới có thể thả lỏng như vậy trước ống kính. Vì thế họ nói thật thân, không phải vì họ nghĩ mình gần cô hơn, mà vì cô không dựng tường ngăn. Sự đáng yêu ở tuổi này khác gì so với trước kia. Ngày xưa Đàm Tùng Vận đáng yêu vì trẻ, bây giờ cô đáng yêu vì không đánh mất sự mềm mại sau khi đã đi qua rất nhiều va đập. Sự đáng yêu ấy không nhảy lên, không gây chú ý, nó nằm trong những chi tiết rất nhỏ, cách cô nghe người khác nói, cách cô phản ứng chậm lại một nhịp, cách cô không vội trả lời. Và fan trưởng thành hiểu rất rõ, giữ được sự dịu dàng khi đã đủ lớn khó hơn rất nhiều so với việc tỏ ra dễ thương khi còn trẻ. Một khoảng lặng rất dài khi chương trình đã phát sóng xong. Sau khi chương trình lên sóng một thời gian, sự bàn tán giảm dần, ảnh bị trôi xuống timeline, hashtag không còn đứng top, nhưng với một số người, hình ảnh ấy không biến mất, nó ở lại như một mốc. Đã có một lần mình nhìn thấy Đàm Tùng Vận rất đời, rất thật và rất yên. Nhiều năm sau khi ký ức ấy trở thành điểm tựa vô hình, có thể nhiều năm sau nữa khi sự nghiệp đã sang một giai đoạn khác, Đàm Tùng Vận sẽ không còn quay lại Lưu Châu thường xuyên, nhưng ký ức về lần trở về ấy sẽ không phai, không phải vì nó đặc biệt mà vì nó đúng lúc cô đủ chín, đúng lúc cô không cần chứng minh điều gì nữa. Đúng lúc cô hiểu rằng có những lần quay về không phải để tìm lại quá khứ mà để xác nhận mình đã đi đúng hướng. Lời khép rất nhẹ như cách Lưu Châu tiễn cô đi. Lưu Châu không giữ cô lại, cũng không cần cô phải nhớ. Thành phố ấy chỉ lặng lẽ ở đó như một nền móng đã hoàn thành nhiệm vụ. Và Đàm Tùng Vận bước tiếp mang theo cảm giác rất hiếm, đã từng thuộc về một nơi và vẫn có thể rời đi mà không đánh mất chính mình. Đó là một dạng bình yên chỉ những người đã đi rất xa mới hiểu được.